Đêm mùa hè năm 1996, ánh đèn vàng nhạt từ một góc phố Spokane hắt lên bóng dáng nhỏ nhắn của Shannon Zielinski, cô gái 39 tuổi đứng đó, nhìn chăm chăm vào chiếc xe Corvette trắng đang chậm chậm tiến lại. Cửa kính xe hạ xuống, một người đàn ông mỉm cười thân thiện mời cô lên xe. Shannon thoáng chần chừ rồi bước vào, không mảy may ngờ rằng mình đang bước lên chuyến xe định mệnh. Từ một thành phố yên bình, Spokane, Washington, chìm trong bóng tối kinh hoàng từ năm 1996 đến 2000, những vụ mất tích bí ẩn của các cô gái trẻ liên tiếp xảy ra. Kéo theo sau là phát hiện rợn người về các thi thể cùng với một dấu vết tàn bạo, 2 phát súng chí mạng vào đầu. Cảnh sát Spokane đối mặt với một trong những cuộc điều tra gian nan nhất lịch sử. Kẻ thủ ác ra tay nhanh gọn, lẫn khuất trong màn đêm, để lại vô số câu hỏi ám ảnh. Ai là con quỷ dữ đang gieo rắc nỗi sợ hãi lên thành phố? Liệu cảnh sát có thể ngăn chặn hắn trước khi thêm những sinh mạng vô tội bị cướp đi? Các bạn đang theo dõi kênh Văn Tùng Siêu Kỳ Án và mình là Tấn Khoa. Nếu các bạn yêu thích phá án và những câu chuyện trinh thám hấp dẫn, hãy để lại một like và subscribe để ủng hộ cho Văn Tùng Siêu Kỳ Án. Còn bây giờ, hãy cùng nhau bước vào vụ án chấn động Spokane. Chỉ vài ngày sau khi Shannon Zielinski mất tích, một phát hiện ghê rợn đã được báo cáo từ khu rừng hoang vắng ngoại ô Spokane. Thi thể của người phụ nữ 39 tuổi được tìm thấy trong tình trạng bán khỏa thân và đã phân hủy nặng. Kết quả khám nghiệm cho thấy nạn nhân tử vong do trúng đạn. Và điều đáng chú ý là không có dấu hiệu cho thấy có sự chống cự. Chi tiết này cho thấy có thể nạn nhân quen biết kẻ sát nhân. Tại hiện trường, manh mối duy nhất mà cảnh sát thu được là một vỏ đạn cỡ 25mm. Ban đầu, nghi vấn được đặt lên George Andrews, một tội phạm nguy hiểm với 2 tiền án sát nhân. Zielinski được xác định là nhân chứng quan trọng trong phiên tòa sắp xét xử Andrews. Tuy nhiên, giả thuyết này nhanh chóng bị loại bỏ khi điều tra viên xác nhận Andrews đang thụ án trong tù. Dù đã mở rộng điều tra sang các đồng phạm của Andrews, nhưng mọi nỗ lực đều không mang lại kết quả. Cuộc điều tra sau đó chuyển hướng đến khu vực được biết đến với tên gọi The Stroll, trên đường East Prague Avenue, một khu phố đèn đỏ nổi tiếng. Tuy nhiên, đặc thù của khu vực này là mọi hoạt động đều được che giấu kỹ lưỡng. Những người liên quan thường sử dụng biệt danh, khiến việc thu thập thông tin trở nên cực kỳ khó khăn. Dần dần, vụ án Shannon Zielinski rơi vào ngõ cụt và bị lãng quên theo thời gian. Ngày 26 tháng 8 năm 1997, một năm sau vụ án mạng của Zielinski, bóng ma tội ác lại phủ xuống Spokane. Một nông dân phát hiện thi thể đang phân hủy của một phụ nữ trẻ giữa cánh đồng hoang vắng. Nạn nhân lõa thể từ phần eo trở xuống, được xác định là Jennifer Ann Joseph, 16 tuổi, một cô gái bỏ nhà đi bụi và hành nghề bán hoa. Hiện trường cho thấy Joseph bị sát hại ngay tại chỗ, thi thể đã nằm đó vài tuần. Cảnh sát thu thập được một số vật dụng cá nhân, một đôi giày nữ và phát hiện sợi vải màu xanh lạ trên người nạn nhân, cùng với chiếc khuy áo xà cừ bị mất. Cùng ngày tại một bãi đổ xe bỏ hoang, một thi thể phân hủy khác được tìm thấy. Trong cái nóng oi bức của cuối tháng 8, mùi hôi thối và cảnh tượng côn trùng bu kín khiến không khí càng thêm nặng nề. Nạn nhân được xác định là Heather Hernandez, 20 tuổi. Giống như Jennifer Joseph, Heather Hernandez bị sát hại bằng 2 phát đạn. Tuy nhiên, vết máu tại hiện trường cho thấy Hernandez đã bị kéo lê ra khỏi xe trước khi bị bỏ lại. Đáng chú ý, bãi đổ xe là nơi thường xuyên lui tới của các cô gái bán hoa. Với 3 vụ án mạng liên quan đến gái bán hoa trên đường East Prague Avenue, một khu vực đầy rẫy nguy hiểm và tệ nạn, cảnh sát phải đối mặt với một bài toán nan giải. Vòng nghi vấn mở rộng, bao gồm bất kỳ ai từng xuất hiện tại khu vực này. Tuổi trẻ và nhan sắc nổi bật của Jennifer Joseph, 16 tuổi, khiến cô trở thành đối thủ cạnh tranh của những gái bán hoa lớn tuổi hơn. Giả thuyết về một vụ thanh trừng trong giới được đặt ra, nhưng vẫn chỉ là một trong nhiều khả năng. Vụ án của Hernandez mở ra một hướng điều tra mới, tập trung vào người quản lý cũ của cô, một tú ông mà cô vừa chấm dứt mối quan hệ làm ăn. Mối quan hệ căng thẳng này ngay lập tức được xem xét như một động cơ tiềm năng. Tuy nhiên, sau một cuộc điều tra kỹ lưỡng,
người đàn ông này đã được loại khỏi danh sách nghi phạm. Kết quả xét nghiệm độc chất cho thấy cả Joseph và Hernandez đều dương tính với chất kích thích và cồn. Dù vậy, thông tin này không giúp ích nhiều cho cuộc điều tra. Bước ngoặt thực sự xuất hiện khi kết quả giám định ballistic cho thấy hai nạn nhân bị tấn công bởi hai loại súng khác nhau. Điều này đặt ra một câu hỏi quan trọng: phải chăng có hai hung thủ riêng biệt hoạt động, hay chỉ một kẻ sát nhân sử dụng nhiều loại vũ khí? Vụ án bất ngờ có bước ngoặt khi một nhân chứng xuất hiện, khai báo đã nhìn thấy Jennifer Joseph lên một chiếc Chevrolet Corvette màu trắng trước khi cô mất tích. Người lái xe được mô tả là một người đàn ông da trắng, khoảng 30 đến 40 tuổi. Thông tin này trùng khớp với lời khai của một nhân chứng khác trong vụ án của Heather Hernandez, người cũng nhìn thấy một chiếc xe tương tự gần bãi đậu xe. Các mảnh ghép rời rạc bắt đầu khớp nối, củng cố giả thuyết về chiếc Corvette trắng có liên quan đến cả hai vụ án. Cảnh sát ngay lập tức triển khai lực lượng truy tìm chiếc xe, đồng thời liên hệ sở đăng ký xe. Tuy nhiên, việc hồ sơ đăng ký xe thời điểm đó không ghi rõ màu sắc đã gây ra một trở ngại lớn, buộc cảnh sát phải sàng lọc hàng ngàn đối tượng tiềm năng. Giữa lúc cuộc điều tra đang ở giai đoạn đầu, vào ngày 5 tháng 11, Dallas Sue Scott, 29 tuổi, một người nghiện ngập quen mặt với cảnh sát địa phương, được báo cáo mất tích. Vài ngày sau, thi thể của cô được tìm thấy. Cảnh tượng quen thuộc lại hiện ra. Nạn nhân bán khỏa thân, tử vong do hai phát súng chí mạng. Không còn nghi ngờ gì nữa, Spokane đang phải đối mặt với một kẻ sát nhân hàng loạt. Tuy nhiên, vụ án của Dallas Scott có một điểm khác biệt đáng chú ý. Lần này, kẻ thủ ác đã cố gắng che giấu thi thể bằng cách vùi lấp. Nhưng hành động này lại khá vụng về, khiến một phần thi thể của nạn nhân vẫn lộ ra. Tại hiện trường, cảnh sát tìm thấy 2 túi ni lông và quan trọng hơn, một mẫu chất lỏng màu trắng, một manh mối then chốt có thể giúp phá án. Mẫu chất lỏng màu trắng tìm thấy tại hiện trường không khớp với bất kỳ dữ liệu nào trong hệ thống ADN quốc gia, cho thấy hung thủ chưa từng có tiền án tiền sự. Tuy nhiên, cảnh sát nhanh chóng khoanh vùng một nghi phạm, Wilson, một tài xế xe tải quen biết với Dallas Scott. Wilson khai có quan hệ tình cảm với Scott, vượt xa mối quan hệ mua bán dâm thông thường, và thậm chí còn có ý định kết hôn với cô. Kết quả kiểm tra bằng máy phát hiện nói dối xác nhận lời khai của Wilson là thật. Mẫu ADN của anh ta cũng không trùng khớp với mẫu vật tại hiện trường. Wilson được loại khỏi diện tình nghi, và kẻ sát nhân vẫn nhẫn nhơ ngoài vòng pháp luật. Một tháng sau vụ án của Scott, ngày 18 tháng 12, thi thể của Sean Lynette Johnson được phát hiện gần sân golf Henman Valley. Nạn nhân đã tử vong nhiều ngày. Nguyên nhân tử vong tương tự các vụ án trước. Điểm khác biệt duy nhất, và cũng là chi tiết đáng sợ nhất, là một chiếc túi ni lông màu xanh trùm kín đầu Johnson. Lo sợ hung thủ sẽ tẩu thoát hoặc phi tang chứng cứ nếu thông tin bị rò rỉ, chính quyền thành phố quyết định giữ kín vụ việc. Nỗi sợ hãi bao trùm The Strand, khu phố đèn đỏ của thành phố. Mỗi cô gái làng chơi đều hiểu rằng bất cứ khi nào bước lên xe của một người lạ, họ đều có thể trở thành nạn nhân tiếp theo. Cục điều tra liên bang FBI được triệu tập, nhanh chóng phát họa chân dung hung thủ. Nam giới, độ tuổi từ 25 đến 35, không có công việc ổn định và thường xuyên di chuyển. Tuy nhiên, ngay khi hồ sơ tội phạm được hoàn thiện, 5 phụ nữ khác lại được báo cáo mất tích, khiến nỗi kinh hoàng tại Spokane lên đến đỉnh điểm. Một tin đồn rùng rợn lan truyền khắp thành phố. Hung thủ có thể là một cảnh sát đang âm thầm dọn dẹp những góc tối của Spokane. Giả thuyết này dù khó tin, nhưng lại được chính cảnh sát xem xét nghiêm túc bởi phương thức gây án. 2 phát đạn vào đầu, mang dấu hiệu của kỹ thuật tiêu diệt mục tiêu được huấn luyện trong lực lượng hành pháp hoặc quân đội. Giả thuyết này cũng phần nào lý giải tại sao hung thủ dễ dàng tiếp cận các nạn nhân mà không gây nghi ngờ. Vụ án càng trở nên nhạy cảm, không loại trừ bất kỳ khả năng nào. Cảnh sát triển khai chiến dịch theo dõi quy mô lớn. Đặc vụ ngầm được cài vào The Strand. Camera giám sát được lắp đặt để ghi lại biển số xe của tất cả những người ra vào khu vực này. Kết quả thu thập được hết sức bất ngờ. Danh sách nghi phạm không chỉ bao gồm những thành phần bất hảo, mà còn có cả bác sĩ, mục sư, thậm chí cả linh mục, những người thuộc tầng lớp được kính trọng trong xã hội. Với hàng trăm cái tên,
cảnh sát phải chia nhỏ danh sách và tiến hành điều tra, xác minh từng người một. Bằng cách xác định chính xác thời điểm Jennifer Joseph mất tích, cảnh sát dần thu hẹp phạm vi điều tra, loại trừ những người có chứng cứ ngoại phạm. Những kẻ từ chối xét nghiệm ADN được đặt vào diện theo dõi đặc biệt. Trong khi rà soát danh sách nghi phạm, cảnh sát đồng thời đối chiếu thông tin chủ sở hữu xe Corvette trắng và súng cỡ nòng 25, với hy vọng tìm ra điểm giao nhau. Khi cuộc điều tra dường như đi vào ngõ cụt, một tia hy vọng le lói. Một trong 5 phụ nữ mất tích được xác nhận vẫn còn sống và chỉ đơn giản là rời khỏi thành phố mà không báo trước. Nhưng niềm vui ngắn chẳng tày gan. Chỉ một ngày sau Giáng sinh, 26 tháng 12 năm 1997, 2 thi thể được phát hiện trong một con mương. Cả Lori Watson, 31 tuổi, và Sean Ann McClanahan, 39 tuổi, đều bị trùm túi ni lông lên đầu, giống hệt trường hợp của Sean Johnson. Điểm khác biệt đáng chú ý nằm ở những cành bách xù phủ lên thi thể, một loại cây không mọc ở khu vực xung quanh. Hành động này của hung thủ đặt ra một câu hỏi lớn. Hắn chỉ đơn giản che giấu thi thể hay đang cố tình gửi gắm một thông điệp nào đó? Việc di chuyển cùng lúc 2 thi thể lại còn phủ cành bách xù khiến FBI tin rằng hung thủ có thể sử dụng một phương tiện khác ngoài chiếc Corvette trắng, nhiều khả năng là một chiếc xe tải. Trong một lần tuần tra, cảnh sát phát hiện một chiếc xe tải khả nghi. Bên trong cốp xe, túi ni lông và một khẩu súng 25 ly được tìm thấy, trùng khớp với tang vật tại hiện trường các vụ án mạng. Ban chuyên án tràn trề hy vọng đã tóm được hung thủ. Tuy nhiên, kết quả xét nghiệm ADN lại một lần nữa dập tắt hy vọng. Chủ xe tải được minh oan và kẻ sát nhân vẫn nhởn nhơ ngoài vòng pháp luật. Gần 2 năm trôi qua, cảnh sát Spokane đã nỗ lực hết sức lần theo từng manh mối, theo dõi từng nghi phạm tiềm năng, nhưng hung thủ vẫn luôn đi trước một bước. Vụ án rơi vào bế tắc. Dưới áp lực dư luận ngày càng gia tăng, cảnh sát buộc phải công khai vụ việc, kêu gọi sự hợp tác từ cộng đồng. Nhưng động thái này không thể ngăn chặn hung thủ. Trong 2 tháng tiếp theo, 2 nạn nhân nữa được tìm thấy: Cindy Gail Oster, 42 tuổi, và Linda Marie Maybin, 35 tuổi. Cả hai đều bị bắn vào đầu, thi thể bị bỏ lại theo cách thức tàn nhẫn tương tự các nạn nhân trước đó. Con số nạn nhân của kẻ sát nhân hàng loạt giờ đã lên đến 9. Cùng lúc này, cảnh sát chìm phát hiện một đối tượng khả nghi, Chicago, một tú ông được cho là đã công khai khoe khoang về việc sát hại các nạn nhân. Chicago ngay lập tức bị bắt giữ và thẩm vấn. Tuy nhiên, hắn ta phủ nhận mọi cáo buộc và tích cực hợp tác để chứng minh sự vô tội, bao gồm cả việc tham gia kiểm tra nói dối và cung cấp mẫu ADN. Kết quả cho thấy Chicago không phải là hung thủ mà cảnh sát đang truy lùng. Khi bị gặng hỏi vì lý do bịa đặt câu chuyện, Chicago lạnh lùng trả lời rằng hắn làm vậy vì hắn thích và để không ai dám quỵt nợ. Cảnh sát một lần nữa rơi vào bế tắc. Mặc dù lực lượng chức năng đã tăng cường tuần tra và giám sát, những vụ mất tích vẫn tiếp diễn. Ngày 12 tháng 5, Melody Ann Murphy, 43 tuổi, một gái bán hoa và là bạn thân của 2 nạn nhân trước đó, Shannon Zielinski và Darla Sue Scott, được báo cáo mất tích. Nghi phạm chính ngay lập tức được xác định là Lenny, bạn trai cũ của Murphy, vì anh ta là người cuối cùng nhìn thấy cô trước khi cô biến mất. Lenny khai rằng Murphy đã bỏ nhà ra đi và thậm chí còn gọi điện cho anh ta từ California. Tuy nhiên, thái độ miễn cưỡng khi bị yêu cầu kiểm tra nói dối cùng với kết quả kiểm tra không rõ ràng khiến cảnh sát nghi ngờ lời khai của Lenny. Mặc dù kết quả xét nghiệm ADN sau đó loại trừ Lenny khỏi danh sách nghi phạm chính trong vụ án mạng hàng loạt, anh ta vẫn bị đặt trong diện tình nghi do những mâu thuẫn trong lời khai. Không lâu sau, Kelly Convoy, 23 tuổi, được báo cáo mất tích. Lần cuối cùng Convoy được nhìn thấy là tại phòng khách sạn của Stanley Peter Zak, một đối tượng có tiền án. Vụ việc càng trở nên nghiêm trọng khi nhân chứng khai rằng Zak đã khoe khoang về việc nấu và ăn nạn nhân. Cảnh sát lập tức điều tra Zak. Họ phát hiện ra một phụ nữ khác đã tử vong trong phòng của hắn vài tháng trước đó, và một người mất tích khác cũng được cho là có liên quan đến Zak, nhưng chưa được tìm thấy. Những chi tiết này trùng khớp đáng ngại với cách thức gây án của kẻ sát nhân hàng loạt mà cảnh sát đang truy lùng. Trong quá trình điều tra vụ mất tích của Kelly Convoy, cảnh sát nhận được một tin báo chấn động. Zak đã tiêu hủy Convoy
trong lò ở tầng hầm. Khám xét hiện trường, cảnh sát tìm thấy tóc cháy và những mảnh xương nhỏ trong ống khói, sau đó được xác nhận là hài cốt của Convoy. Jack bị bắt giữ ngay lập tức. Tuy nhiên, kết quả xét nghiệm ADN lại một lần nữa gây bất ngờ. Jack không phải là hung thủ trong chuỗi án mạng ở Spokane. Số nạn nhân của kẻ sát nhân bí ẩn lúc này đã lên đến con số 10. Vụ án đã vượt xa phạm vi một cuộc điều tra thông thường, trở thành một cơn ác mộng thực sự cho lực lượng cảnh sát Spokane. Cảnh sát đã nắm trong tay khá nhiều thông tin, mô tả nhân dạng, loại xe, hung khí và cả mẫu ADN của hung thủ. Tuy nhiên, nghi phạm vẫn bặt vô âm tính. Không nản lòng, cảnh sát tiếp tục rà soát danh sách nghi phạm, tìm kiếm sự trùng khớp giữa những người sở hữu xe Corvette trắng và những người có giấy phép sử dụng súng 25 ly. Khối lượng dữ liệu khổng lồ với hàng ngàn cái tên trong mỗi danh sách khiến việc sàng lọc trở nên vô cùng khó khăn. Dirk Silver, một thành viên trong ban chuyên án, quyết định tận dụng kiến thức máy tính của mình để phá vỡ thế bế tắc. Tin rằng hung thủ nằm trong số những cái tên đã được liệt kê, Silver dành hơn một tháng để viết một chương trình lọc dữ liệu, hy vọng thu hẹp phạm vi tìm kiếm. Tháng 7 năm 1999, chương trình của Silver được đưa vào thử nghiệm và mang lại kết quả đáng kinh ngạc. Danh sách nghi phạm được thu hẹp từ hàng ngàn xuống chỉ còn 44 cái tên. Đáng chú ý hơn, một cái tên xuất hiện trong cả 3 danh sách đối chiếu, Robert Lee Yates Jr. Yates nhanh chóng trở thành tâm điểm chú ý của cảnh sát. Tuy nhiên bề ngoài, Yates là một công dân mẫu mực, sống trong một khu dân cư yên tĩnh, có gia đình ổn định, không hề có biểu hiện bất thường. Sau nhiều lần liên lạc bất thành, cuối cùng Yates cũng đồng ý đến đồn cảnh sát sau khi vợ anh ta nhận được danh thiếp của cảnh sát. Tại đồn cảnh sát, Yates bị hỏi về một vụ vi phạm giao thông cách đó 2 năm, gần khu vực hoạt động của gái bán hoa. Ban đầu cảnh sát ghi nhầm xe của Yates là Chevrolet Camaro, nhưng Yates đã đính chính là Chevrolet Corvette màu trắng, trùng khớp với lời khai của nhân chứng. Cảnh sát tiếp tục chất vấn về một lần Yates bị bắt gặp đưa một cô gái đến nơi vắng vẻ. Yates giải thích đó là con gái của bạn và anh ta chỉ đưa cô bé về nhà. Tuy nhiên, lời giải thích này không thuyết phục được cảnh sát. Họ tiếp tục đào sâu hơn. Khi được yêu cầu cung cấp mẫu ADN, Yates trả lời rằng anh ta cần bàn bạc với vợ trước. Cuối cùng, Yates từ chối hợp tác. Hành động này càng khiến cảnh sát nghi ngờ. Mặc dù mọi nghi vấn đều hướng về Yates, nhưng để buộc tội, cảnh sát cần bằng chứng xác thực hơn. Không bỏ cuộc, cảnh sát tìm ra chiếc Corvette trắng mà Yates đã bán vào tháng 5 năm 1998. Bên trong xe, một chi tiết tưởng chừng nhỏ bé lại trở thành manh mối quan trọng: tấm thảm sàn màu xanh. Các sợi vải từ tấm thảm này trùng khớp với sợi vải được tìm thấy trên quần áo của Jennifer Joseph. Chưa dừng lại ở đó, cảnh sát còn phát hiện một chiếc khuy áo xà cừ dưới ghế xe, chính là chiếc khuy bị mất trên áo của Jennifer. Và bằng chứng quyết định cuối cùng, một vết máu trên ghế xe. Kết quả giám định ADN xác nhận vết máu thuộc về Jennifer Joseph. Giờ đây, cảnh sát đã có đủ bằng chứng để khẳng định Robert Yates có liên quan trực tiếp đến ít nhất một vụ án mạng. Robert Lee Yates Jr., kẻ thủ ác đứng sau chuỗi án mạng kinh hoàng, lại có một xuất thân bình thường đến khó tin. Sinh ngày 27 tháng 5 năm 1952 tại Anacortes, Washington. Yates là con thứ 3 trong một gia đình 4 người con. Gia đình Yates sau đó chuyển đến Oak Harbor, một thị trấn yên bình trên đảo Whidbey, nơi cha hắn phục vụ trong hải quân tại căn cứ quân sự địa phương. Tuổi thơ của Yates được mô tả là êm đềm và lành mạnh, với những hoạt động như tham gia ca đoàn, chơi bóng chày, câu cá, săn bắn và cắm trại. Gia đình Yates là tín đồ Cơ đốc Phục Lâm mộ đạo. Yates lớn lên trong môi trường tôn giáo nghiêm khắc, tuân thủ những quy tắc khắt khe của gia đình, bao gồm việc kiêng thịt, rượu và giữ ngày Sabbath. Sau khi tốt nghiệp trung học, Yates theo học tại một trường cao đẳng y tế và nhận bằng liên kết năm 1972, đủ điều kiện để học tiếp lên đại học từ năm thứ 3. Tuy nhiên, cuộc hôn nhân với Shirley Nylander cùng năm đó đã thay đổi cuộc đời Yates. Cả hai theo học tại một trường cao đẳng tư thục của giáo hội Cơ đốc Phục Lâm, nhưng cuộc sống hôn nhân nhanh chóng rạn nứt. Áp lực gia đình khiến Yates chán nản việc học.
cuối cùng bỏ học vào tháng 5 năm 1974. Chỉ 18 tháng sau khi kết hôn, Shirley đệ đơn ly hôn. Vài tuần sau khi ly hôn Shirley, vào tháng 7 năm 1974, Yates tái hôn với Linda Brewer. Cuộc hôn nhân thứ hai này nhanh chóng mang đến những trách nhiệm gia đình khi họ có với nhau nhiều con. Gánh nặng tài chính ngày càng đè nặng, buộc Yates phải làm nhiều công việc tay chân như bán vé xem phim, lao công bệnh viện và thậm chí cả nhân viên bảo vệ nhà tù. Dù nỗ lực, Yates vẫn không thể thoát khỏi khó khăn kinh tế triền miên. Ngày 9 tháng 10 năm 1976, ở tuổi 24, Yates phải đối mặt với một cú sốc lớn. Mẹ hắn qua đời. Biến cố này dường như là một bước ngoặt, thôi thúc Yates thay đổi cuộc đời. Không lâu sau, hắn tình nguyện gia nhập không quân Hoa Kỳ. Năm 1980, với cấp bậc chuẩn úy, Yates được điều động đến căn cứ Fort Rucker. Sau vài tháng huấn luyện tại trung tâm hàng không quân đội, Yates trở thành huấn luyện viên lái trực thăng. Sau đó, hắn được điều động đến Đức trong 4 năm, trước khi trở lại Fort Rucker, kết thúc một giai đoạn phục vụ quân đội với nhiều thành tích đáng nể. Năm 1991, Yates được chuyển đến căn cứ Fort Drum ở New York. Từ tháng 12 năm 1992 đến đầu năm 1993, hắn tham gia chiến dịch gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc tại Somalia, trong một đơn vị không quân tấn công, nhưng chủ yếu ở vai trò hỗ trợ hậu cần. Trở về Mỹ năm 1995, Yates tiếp tục công việc huấn luyện viên lái máy bay và nhanh chóng lọt vào top 10 phi công huấn luyện xuất sắc nhất quân đội nhờ kỹ năng vượt trội. Tháng 3 năm 1996, Yates giải ngũ, nhận khoản trợ cấp $20,000 mỗi năm. Hắn cùng gia đình chuyển đến Spokane, Washington, mua nhà và làm việc tại một công ty sản xuất bản mạch in. Cuộc sống tưởng chừng như đã ổn định, nhưng chỉ 4 năm sau, Yates liên tục vướng vào các rắc rối pháp lý với những vi phạm như chạy quá tốc độ và gây rối trật tự công cộng. Đáng chú ý, cũng trong khoảng thời gian này, Yates bắt đầu lui tới khu vực đèn đỏ, đặt những bước chân đầu tiên trên con đường tội lỗi. Ngày 18 tháng 4 năm 2000, Robert Lee Yates Jr. bị bắt giữ vì liên quan đến vụ án của Jennifer Joseph. Bề ngoài là một công dân mẫu mực, quen biết nhiều sĩ quan cấp cao, Yates đã che giấu hoàn hảo bản chất thật của một kẻ sát nhân máu lạnh. Sau khi bị bắt, Yates buộc phải cung cấp mẫu ADN. Kết quả xét nghiệm đã xác nhận Yates chính là hung thủ mà cảnh sát truy lùng bấy lâu. Khi khát khao trỗi dậy, Yates thường lái chiếc Corvette trắng của mình đến khu vực hoạt động của gái bán hoa để tìm kiếm nạn nhân. Hắn tiếp cận các cô gái bằng cách khoe khoang về nghề nghiệp phi công lái trực thăng và thân phận người cha của 5 đứa con, tạo dựng lòng tin trước khi ra tay sát hại họ bằng 2 phát súng. Một phương thức hành quyết lạnh lùng chuyên nghiệp, mang đậm dấu ấn của một quân nhân. Để thuận tiện cho việc vận chuyển và che giấu thi thể, Yates đã sử dụng một chiếc xe tải màu đen và những cành bách xù lấy từ vườn nhà, một chi tiết quan trọng mà ban đầu cảnh sát đã bỏ sót. Không còn nghi ngờ gì nữa, Robert Yates chính là kẻ gieo rắc kinh hoàng cho Spokane suốt 4 năm trời. Ngày 19 tháng 10 năm 2000, Yates nhận tội với 13 cáo buộc sát hại, 10 vụ tại Spokane và 3 vụ tại các địa điểm khác ở Washington. Cảnh sát nghi ngờ Yates có thể liên quan đến 26 vụ án mạng chưa được giải quyết gần các căn cứ quân sự nơi hắn từng đóng quân. Nhưng Yates phủ nhận mọi cáo buộc, khiến cuộc điều tra đi vào bế tắc. Yates bị kết án tử hình cho 2 vụ án mạng đặc biệt tàn bạo. Melinda Mercer, 34 tuổi, bị sát hại vào ngày 7 tháng 12 năm 1997 và Connie Lynn Ellis LaFontaine, 35 tuổi, bị sát hại vào ngày 13 tháng 10 năm 1999. Cả hai nạn nhân đều là gái bán hoa, bị tấn công bằng súng và được tìm thấy tại Nam Tacoma với một túi ni lông trùm đầu, dấu hiệu đặc trưng của Yates. 2 vụ án này đã củng cố thêm bằng chứng buộc tội Yates trong chuỗi án mạng kinh hoàng kéo dài nhiều năm. Sau khi bị kết án tử hình, Yates liên tục kháng cáo nhưng đều bị bác bỏ vào năm 2007. Ngày thi hành án được ấn định vào ngày 19 tháng 9 năm 2008, nhưng bị hoãn lại do lệnh cấm tử hình của thống đốc bang Washington. Năm 2013, luật sư của Yates tiếp tục kháng cáo, lập luận rằng Yates mắc chứng rối loạn ái vật, một dạng rối loạn tâm thần ảnh hưởng đến ham muốn và hành vi tình ái. Họ cho rằng chứng rối loạn này đã chi phối hành vi của Yates,
khiến hắn không thể kiểm soát được những thôi thúc đoạt mạng của mình. Tuy nhiên, tòa án đã bác bỏ lập luận này, chấm dứt hy vọng cuối cùng về việc lật ngược bản án. Năm 2018, sau một loạt phán quyết mới của Tòa án tối cao Hoa Kỳ về án tử hình, bang Washington đã chuyển hình phạt của Yates từ tử hình sang tù chung thân không ân xá. Yates sẽ phải dành phần đời còn lại trong tù để trả giá cho những tội ác kinh hoàng của mình. Sau 4 năm gieo rắc kinh hoàng cho Spokane và 25 năm lẫn trốn pháp luật, Robert Yates, một người cha, một quân nhân từng được ca ngợi, cuối cùng đã phải đối mặt với công lý. Hắn đã che giấu thành công bản chất tàn bạo của mình suốt gần 1/4 thế kỷ. Câu chuyện của Yates là lời cảnh tỉnh rợn người rằng nguy hiểm có thể ẩn náu dưới lớp vỏ bọc bình thường nhất, ngay giữa cộng đồng chúng ta. Chính vì vậy, sự cảnh giác không chỉ đến từ lực lượng chức năng, mà còn cần thiết từ mỗi cá nhân. Thành công của cuộc điều tra cũng đồng thời khẳng định vai trò then chốt của công nghệ trong việc phá án. Từ phân tích ADN đến sàng lọc dữ liệu bằng thuật toán, sự kết hợp giữa khoa học và nỗ lực không ngừng nghỉ của cảnh sát đã xé toạc màn đêm bí ẩn bao phủ Spokane. Nếu không có những tiến bộ công nghệ, rất có thể Yates vẫn đang nhởn nhơ ngoài vòng pháp luật. Tuy nhiên, bản án tù chung thân không ân xá dành cho Yates vẫn để lại nhiều tranh cãi. Liệu đây có phải là hình phạt thích đáng cho những tội ác man rợ mà hắn đã gây ra? Hãy chia sẻ quan điểm của bạn dưới phần bình luận. Đừng quên like, subscribe và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những vụ án khác trên kênh Văn Tùng Siêu Kỳ Án. Cảm ơn các bạn đã theo dõi.